Trương Ba từ từ mở mắt. Bàn tay đang đưa lên không phải là tay của ông. Những ngón tay to bè thô ráp, chai sần, thậm chí còn vương lại chút vết máu khô ở kẽ móng. Hơi thở nặng nhọc, nồng nặc mùi mỡ lợn và máu tươi tươi. Đó hoàn toàn không phải là hơi thở thanh sạch mà ông từng quen thuộc suốt 60 năm sống trên cõi đời này. Ông hoảng hốt đưa hai tay lên sờ mặt mình. Một khuôn mặt xa lạ đang áp chặt vào một lòng bàn tay cũng xa lạ không kém. Bạn đã bao giờ choàng tỉnh giữa đêm, chạm tay vào mặt mình và hoảng sợ tột độ khi không nhận ra mình là ai chưa? Trương Ba từng nghĩ đó chắc chỉ là chuyện hoang đường trong những cơn ác mộng. Cho đến cái buổi sáng định mệnh hôm ấy, ông ngồi bật dậy. Chiếc chõng tre kêu lên kéo kẹt, oằn mình chống đỡ một thân hình to lớn, vạm vỡ đến mức ông chưa từng tưởng tượng ra. Nhìn xung quanh, mùi máu heo tanh tưởi hòa lẫn với mùi bồ hóng bếp củi và cả cái mùi rơm ngái ngái sau cơn mưa đêm qua vẫn còn vương trên mái tranh ẩm ướt. Đây tuyệt đối không phải là căn nhà của ông. Đây là nhà của một kẻ hoàn toàn xa lạ. Để hiểu được tại sao một buổi sáng kinh hoàng như thế lại xảy ra, chúng ta phải lùi lại thời gian một chút, quay về những ngày mà Trương Ba vẫn còn được là chính mình. Làng của ông nằm hiền hòa ven một khúc sông nhỏ, nơi có lũy tre xanh quanh năm rủ bóng râm mát suốt dọc triền đê. Trương Ba năm ấy đã trạc ngoại ngũ tuần, dáng người tầm thước, nước da ngăm đen vì sương gió. Đôi bàn tay tuy gầy guộc, gân guốc, nhưng lại linh hoạt lạ thường mỗi khi chạm vào những quân cờ. Cả cái vùng ấy, không ai là không biết danh tiếng cờ tướng của Trương Ba. Thế nhưng, ông chẳng bao giờ khoe khoang hay ngạo mạn. Ông chỉ thích ngồi lặng yên dưới gốc đa cổ thụ ở đầu làng, tay nâng chén trà chát đã nguội, đôi mắt đăm đăm nhìn vào bàn cờ, cứ như thể đang thu cả một thế giới vào trong tầm mắt. Người ta hay kháo nhau rằng Trương Ba không đánh cờ để hơn thua. Ông đánh cờ là để đối thoại với chính nội tâm của mình, với con tốt nhẫn nại lầm lũi tiến từng bước, với con mã tung hoành ngang dọc những nức cờ xuất quỷ nhập thần. Vợ ông, bà Trương Ba, chiều nào cũng đứng tựa hiên nhà, nhìn chồng mải mê hàng giờ bên bàn cờ mà chẳng hề buông nửa lời oán thán. Bởi bà hiểu, với ông, bàn cờ chính là chốn nương náu tâm hồn, là nơi duy nhất ông được sống thật là mình, thoát khỏi cái gánh nặng làm cha, làm chồng, là một lão nông dân nghèo khó đầu tắt mặt tối quanh năm. Thế nhưng, có một điều kỳ lạ mà chỉ có Trương Ba và vài ba cụ già cao tuổi trong làng mới biết. Thỉnh thoảng, vào những đêm trăng sáng vằng vặc, lại có một vị khách lạ mặt ghé qua gốc đà, ngồi đối diện với Trương Ba để so tài cao thấp. Vị khách ấy mặc áo lụa trắng ngà, búi tóc cao bồng bềnh, dáng đi lướt nhẹ như gió mây, dường như chẳng hề chạm đất. Không một ai biết tung tích ông ta từ đâu tới. Chỉ biết rằng ông ta luôn xuất hiện đúng vào lúc vầng trăng lên tới đỉnh đầu và tan biến không dấu vết ngay trước khi tiếng gà gáy sáng vang lên. Dân làng truyền tai nhau gọi ông là tiên cờ đế thích. Người ta đồn rằng đó là một vị tiên trên thượng giới, vì quá mê mẩn tài nghệ cờ tướng của Trương Ba mà mạo hiểm giáng trần. Trương Ba thì chẳng hề bận tâm xem ông ta là tiên hay quỷ. Với ông, giữa cuộc đời nhạt nhẽo này, tìm được một người thấu hiểu từng nước đi thế trận của mình, thì đó đích thị là tri kỷ rồi. Và bạn biết không, chính vì cái tình bạn tri âm tri kỷ bên bàn cờ ấy, mà một chuỗi những biến cố kinh thiên động địa về sau đã ập xuống. Những biến cố đẩy Trương Ba vào một bi kịch chua xót nhất trần đời, phải sống một cuộc đời không phải là của mình. Chuyện kể rằng, trên chốn thiên đình, có hai vị tiên quang là Nam Tào và Bắc Đẩu, chuyên trách việc giữ cuốn sổ sinh tử định đoạt mạng sống của muôn dân dưới trần thế. Đêm hôm ấy, nhân lúc rảnh rỗi nông nổi, hai ông mới rủ nhau lôi bình rượu quý ra nhâm nhi. Chén thù chén tạc, họ uống mãi cho đến khi trăng đã xế bóng mà vẫn chưa chịu dừng. Cuốn sổ sinh tử lúc ấy vẫn còn đang mở dở dang trên án thư. Nam Tào, trong cơn say lảo đảo, tay run lẩy bẩy vớ lấy cây bút chu sa để gạch tên những kẻ đã đến số phải về chầu Diêm Vương. Và trong một phút hoa mắt chóng mặt,
ông ta đã gạch nhầm một dòng. Cái tên đỏ chót bị gạch bỏ ấy, chớ trêu thay, không phải là của kẻ đáng chết, mà lại chính là Chương Ba. Đúng vào cái lúc Chương Ba còn đang vắt chân chữ ngũ dưới gốc đa, tay cầm quân cờ, khuôn mặt rạng rỡ nụ cười vì vừa bắt gọn được con xe hiểm hóc của đối phương. Ngay khoảnh khắc quân cờ chạm xuống mặt gỗ, Chương Ba bỗng thấy lồng ngực mình nhói lên đau đớn. Ông ôm chặt lấy ngực, đôi mắt trợn tròn nhìn Đế Thích, miệng ú ớ như muốn trăng trối điều gì. Nhưng chưa kịp thốt ra nửa lời, ông đã đổ gục xuống chiếc chõng tre, tắt thở. Dân làng nghe tiếng kêu la thất thanh thì hốt hoảng chạy ùa ra. Vợ con Chương Ba ôm lấy cái xác vô hồn của ông mà khóc ngất đi. Thật xót xa thay, một con người cả đời hiền lành chất phác, chỉ biết lấy niềm vui bên bàn cờ, chưa từng làm một điều ác đức nào, vậy mà lại bị bắt đi đột ngột, ngay giữa lúc thăng hoa nhất của một ván cờ còn dở dang. Đế Thích đứng chôn chân bên cạnh, gương mặt tiên phong đạo cốt phút chốc xám ngoét lại. Là thần tiên, ông thừa biết cái chết này có điểm khuất tất, chắc chắn Chương Ba chưa thể tận số. Nhưng giữa chốn trần gian ồn ào đông đúc, ông không tiện hiện nguyên hình để can thiệp. Đế Thích đành cắn răng lặng lặng tan vào bóng đêm, mang theo một nỗi day dứt và ân hận khôn nguôi về cái chết oan uổng của người tri kỷ. 3 ngày ròng rã, dân làng chung tay khâm liệm Chương Ba, rồi đưa tiễn ông ra đồng chôn cất theo đúng phong tục. Tiếng khóc ai oán, xé ruột xé gan của bà Chương Ba vang vọng khắp cái xóm nhỏ nghèo nàn. Nhưng chẳng ai trên cõi đời này biết được rằng, ngay trong cái đêm chôn cất ấy, ở tít trên 9 tầng mây, Đế Thích đã âm thầm lẻn vào thư phòng, lật tung cuốn sổ sinh tử ra kiểm tra. Quả nhiên, ông phát hiện ra vết gạch chu sa đầy mùi rượu do lỗi lầm chết người của Nam Tào Bắc Đẩu. Cầm cuốn sổ trên tay, một câu hỏi cứ giày vò quẩn quanh trong tâm trí vị tiên cờ. Liệu có phép tiên nào, có cách thức nào để cứu vớt người tri kỷ oan mạng này sống lại không? Nhất là khi cái thân xác cũ của ông dưới trần gian đã thối rữa và vùi sâu dưới 3 tấc đất lạnh rồi. Và đây chính là khúc ngoặt định mệnh, nơi câu chuyện rẽ sang một bi kịch nghiệt ngã mà không một ai có thể ngờ tới. Đế Thích bèn dùng huệ nhãn quét dọc cuốn sổ sinh tử, dò tìm khắp vùng lân cận, xem có kẻ nào vừa mới lìa đời mà thân xác hãy còn tươi mới, nguyên vẹn hay không. Cuối cùng, ông cũng tìm được một kẻ phù hợp. Đó là một anh hàng thịt ở làng bên cạnh. Gã này mới ngoài 30 tuổi, thân hình vạm vỡ cường tráng, nhưng lại bị trúng gió độc và chết bất đắc kỳ tử ngay giữa đêm khuya khi đang lúi húi mổ lợn ngoài chuồng. Cái xác của gã vẫn còn hơi ấm, da thịt nguyên vẹn, người nhà khóc lóc chưa kịp khâm liệm vào áo quan. Đế Thích biết rõ, đây là cơ hội ngàn năm có một. Mặc kệ luật trời, ông liền dùng phép thần thông, thâu tóm linh hồn Chương Ba đang vất vưởng, rồi ép nó nhập thẳng vào cái thân xác thô kệch của anh hàng thịt. Tất cả diễn ra trong chớp mắt, ngay giữa màn đêm đen đặc, trước sự ngỡ ngàng vô hình của vạn vật. Và đó chính là lý do ra đời của cái buổi sáng kinh hoàng ấy. Buổi sáng mà Chương Ba bừng tỉnh giấc, kinh hãi phát hiện ra mình đang mắc kẹt trong một nhà tù bằng xác thịt hoàn toàn xa lạ. Một thân hình núc ních mỡ, đôi bàn tay hộ pháp chai sần vì ngày ngày chọc tiết lợn. Thậm chí khi cất lời, cái âm thanh phát ra cũng là một chất giọng ồm ồm, ồ ề thô ráp, trái ngược hoàn toàn với cái cốt cách thanh tao, giọng nói điềm đạm, nhỏ nhẹ mà ông mang theo suốt 60 năm cuộc đời. Chương Ba hoảng loạn vùng dậy, bước đi lảo đảo, loạng choạng như kẻ say rượu. Vừa lúc đó, vợ của anh hàng thịt bưng chậu nước từ ngoài sân bước vào. Thấy cái xác của chồng mình đột nhiên cựa quậy, rồi đứng lù lù giữa nhà, chị ta đánh rơi cả chậu nước, mừng rỡ đến trào nước mắt. Chị nhào tới ôm chầm lấy tấm lưng vạm vỡ ấy mà khóc lóc nức nở. Nhưng Chương Ba thì sao? Ở bên trong cái lớp vỏ thịt da thô kệch ấy, linh hồn ông đang run rẩy. Ông đứng sững sờ như trời trồng. Ông không biết người đàn bà đang khóc lóc ôm ấp mình đây là ai, cũng chẳng hiểu vì cớ gì mình lại hiện diện trong một cái xó bếp đầy mùi tiết lợn gớm ghiếc này. Mình ơi, mình sống lại rồi.
Ôi trời cao đất dày ơi, chồng con sống lại rồi. Người đàn bà vừa mếu máo, vừa vuốt ve lên gò má thô ráp của chồng, niềm hạnh phúc tột độ hiện rõ trong đôi mắt. Trương Ba cuống cuồng mở miệng, định hét lên rằng cô buông tôi ra. Tôi không phải là chồng cô. Rằng tôi là Trương Ba, là cái ông lão hiền lành ngày ngày ngồi đánh cờ dưới gốc đa ở làng bên kia sông cơ mà. Nhưng kỳ kia, âm thanh vọt ra khỏi cổ họng ông lại là một tiếng gầm gừ ồm ồm, cục cằn, xa lạ đến rợn người. Ông câm bặt, sững sờ, tuyệt vọng. Ông tự hỏi chính mình, Trương Ba ơi, mày có còn là mày nữa không? Khi mà đến cái giọng nói cất lên, cũng chẳng phải là tiếng của con người mày. Sự mừng rỡ của chị vợ hàng thịt nhanh chóng nhường chỗ cho sự hồ nghi và sợ hãi. Chị nhận ra có quá nhiều điều dị thường ở người chồng vừa từ cõi chết trở về. Anh ta không nhận ra nhà cửa đồ đạc. Anh ta ngơ ngác không biết dao bầu, thớt gỗ để ở đâu, quên luôn cả cái đường tắt ra chuồng lợn phía sau nhà. Những thứ mà một tay đồ tể nhắm mắt cũng thuộc lào lào. Đáng sợ hơn, anh ta cứ làm nhảm những chuyện điên khùng quái gở. Nào là bàn cờ tướng, nào là gốc đa cổ thụ, rồi lại khóc lóc đòi đi tìm một bà vợ tên lạ hoắc và gọi tên những đứa con mà chị thề có trời đất là chị chưa từng giận đẻ ra bao giờ. Nỗi sợ hãi và nghi ngờ phình to đến mức không thể kìm nén, chị vợ cuống cuồng chạy sang mách hàng xóm. Tin tức truyền miệng thì nhanh hơn gió giật. Chỉ trong buổi sáng, cả làng trên xóm dưới đã kháo nhau ầm ĩ. Nhà hàng thịt có xác chết sống dậy, nhưng bị ma nhập, nói năng điên khùng như người cõi âm. Và dĩ nhiên, cái tin đồn động trời ấy chẳng mấy chốc đã bay vèo sang tận làng bên, chui tọt vào đúng căn nhà mà vợ con Trương Ba vẫn đang quấn khăn xô trắng toát, khóc lóc thảm thiết bên bàn thờ người quá cố. Có mấy kẻ hiếu kỳ trong xóm chạy sang tận nơi để xem mặt cái con ma nhà hàng thịt. Lúc về, họ tái mặt báo lại. Trời đất quỷ thần ơi! Cái tay đồ tể đó nói vanh vách những chuyện bí mật mà chỉ có ông Trương Ba nhà bà mới biết. Từ thế cờ dưới gốc đa cho đến tên tuổi vợ con, thói quen trong nhà, không sai lấy một mảy may. Bà Trương Ba nghe xong, đánh rơi cả nén nhang đang cầm trên tay, lòng dạ rối bời như tơ vò. Chồng bà rành rành đã tắt thở, chính tay bà đã đắp đất lên nấm mồ 3 ngày trước. Làm sao có cái chuyện hoang đường là hồn ổng bay sang nhập vào thân xác kẻ khác được. Nhưng nếu đó không phải là ông nhà bà, thì làm sao cái gã mổ lợn thô lỗ kia lại tỏ tường từng ngóc ngách trong nhà bà. Thậm chí biết rõ mồn một cả những lời tâm tình thầm kín mà chỉ hai vợ chồng thủ thỉ với nhau lúc đêm khuya thanh vắng. Cuối cùng, không thể cắn răng chịu đựng nỗi dằn vặt và sự tò mò như thiêu như đốt, bà xé khăn tang, dắt díu các con chạy tất tả sang tận làng bên, quyết tâm đối mặt một lần cho rõ trắng đen với cái gã đàn ông kỳ dị kia. Giây phút hai ánh mắt chạm nhau, cả căn nhà bỗng chốc im phăng phắc như tờ. Trương Ba, dưới lớp vỏ bọc thô kệch vạm vỡ của gã đồ tể, bỗng òa khóc nức nở như một đứa trẻ. Ông run rẩy gọi đúng tên cúng cơm của vợ, mếu máo kể lại chính xác cái ngày hai người nên duyên vợ chồng. Ông đưa tay xoa đầu đứa con trai, nhắc lại kỷ niệm cái ngày đầu tiên ông dạy nó cầm quân cờ tướng. Ông thậm chí còn đọc vanh vách cái câu càm ràm mắng mỏ quen thuộc mà vợ từng hờn dỗi trách ông mê cờ hơn mê vợ. Bà Trương Ba đứng chết lặng, nước mắt giàn giụa tuôn rơi ướt đẫm gò má nếp nhăn. Bà vừa mừng rỡ tột độ, lại vừa đau đớn xót xa, mớ cảm xúc hỗn độn khiến bà không dám tin vào những gì mắt thấy tai nghe nữa. Linh hồn của chồng bà đây rồi, nhưng sao cái xác thịt này lại bốc mùi tanh tưởi đến rùng mình thế kia. Cảnh tượng đoàn tụ đẫm nước mắt ấy lập tức vấp phải sự giận dữ tột độ của chị vợ hàng thịt. Chị ta đâu chịu để yên. Bằng mọi giá, cái thân xác cao lớn lừng lững đang đứng sờ sờ ra đó rành rành là chồng chị, là trụ cột gia đình chị, dù có nói năng lảm nhảm điên khùng đi chăng nữa. Chị ta nhào tới, ôm chặt lấy cánh tay vạm vỡ của chồng, gào khóc tru tréo, dứt khoát không cho bà lão làng bên dắt chồng mình mang đi. Hai người đàn bà, hai mái ấm gia đình, nay cùng xông vào giằng xé, câu xe nhau chỉ để tranh giành một con người. Mà chờ trêu thay,
Ai khóc cũng thấy có lý, ai kêu oan cũng thấy xót xa. Chẳng ai sai mà chẳng ai chịu lùi bước. Vụ tranh chấp kỳ quái có 102 trong lịch sử ngôi làng này nhanh chóng vượt ngoài tầm kiểm soát, buộc người ta phải lôi nhau ra tận đình làng, đánh trống kêu oan, nhờ lý trưởng và các bậc bô lão râu tóc bạc phơ đứng ra phân xử công bằng. Sân đình hôm ấy đen đặc những người là người. Dân chúng từ các xã lân cận đổ về chật cứng như nêm cối để xem phân xử. Ai nấy đều nghển cổ lên tò mò, hồi hộp nín thở chờ đợi xem. Rốt cuộc, cái sinh vật quái gở mang thân xác đồ tể, nhưng lại sở hữu tâm hồn và ký ức của lão nông Trương Ba kia. Thật sự là thần thánh phương nào. Ông lý trưởng uy nghi ngồi chễm chệ giữa sập gụ, hai bên tả hữu là dãy bô lão uy tín nhất làng. Dưới sân gạch, hai gia đình đứng lườm nhau tói lửa ở hai bên mạn sườn. Còn người đàn ông khốn khổ mang thân xác hàng thịt thì đứng trơ trọi ở chính giữa, hai bàn tay thô bỉ cứ vò vò vào nhau run rẩy, ánh mắt tuyệt vọng cắm gằm xuống nền gạch nung đỏ ối. Bất chợt, tiếng đập bàn chát chúa của lý trưởng vang lên. Ông hắng giọng nghiêm nghị, chỉ thẳng mặt người đàn ông. Này, nếu ngươi dám cả gan nhận mình là hồn ma Trương Ba nhập xác, thì trước bá quan văn võ, hãy kể lại cho ta nghe. Năm xưa ngươi đánh ván cờ nào là tâm đắc nhất trong đời? Đánh với ai? Và vì cớ gì mà ngươi nhớ đến tận bây giờ? Người đàn ông từ từ ngẩng đầu lên. Một khoảng không gian im lặng đến ngột ngạt bao trùm cả sân đình. Người ta thấy đôi mắt ông dại đi, như đang mỏi mòn bới móc từng mảnh ký ức sâu thẳm ẩn nấp bên trong một màng não không thuộc về mình. Rồi, ông cất giọng ôm ôm, bắt đầu kể. Ông kể về cái đêm trăng rằm sáng vằng vặc năm ấy. Kể về vị khách lạ mặt mặc áo lụa trắng ngà, ngồi khoanh chân dưới gốc đa. Kể về ván cờ thần thánh kéo dài ròng rã đến rạng đông. Cái ván cờ mà con tướng của ông bị vây hãm, ép vào thế bí đến 3 lần. Nhưng cả 3 lần ông đều dùng mưu trí thoát hiểm trong gang tấc. Ông miêu tả từng đường đi nước bước, từng cái nhíu mày của đối thủ chi tiết và sống động đến mức. Giả sử lúc ấy vị tiên cờ đế thích mà có dáng trần đứng ở sân đình, chắc cũng phải dùng mình toát mồ hôi hột. Các bô lão nghe xong, mặt mày biến sắc, tròn mắt quay sang nhìn nhau đầy kinh hãi. Một cụ ông móm mém, người duy nhất còn sống sót từng vô tình đứng xem lòm ván cờ năm xưa, đập tay xuống đùi cái đét run run xác nhận. Đúng y bom không sai một ly. Thề có trời cao đất dày, ngoại trừ Trương Ba ra, trên đời này không một kẻ thứ hai nào biết rõ cái thế cờ hiểm hóc ấy. Nhưng kìa, ngay giữa lúc không khí đang trùng xuống trong sự kinh ngạc tột độ, một biến cố rợn tóc gáy khác bỗng dưng ập đến. Khi lý trưởng gặng hỏi tiếp một chi tiết về việc chăn nuôi lợn gà của gia đình hàng thịt, thì người đàn ông bỗng dưng á khẩu. Cơ mặt ông co giật, hai bàn tay gân guốc thô bỉ bỗng dưng run lên bần bật, các ngón tay to bè cứ co quắp, bấu chặt vào khoảng không như thể đang chọc tiết một con lợn vô hình. Ánh mắt dại đi, đỏ ngầu, ông ta chề môi, lắp bắp một cái giọng man rợ và khát máu vô cùng. Phải mổ con lợn nái nhanh lên, tao chưa kịp cắt tiết. Trời ơi, ngay sau câu nói dã man đó, chính ông ta cũng sững sờ, ôm lấy mặt, kinh hoàng tột độ trước những câu chữ tàn nhẫn vừa phụt ra từ chính cái cuống họng của mình. Bạn có nhận ra cái bi kịch kinh khủng gì vừa mới bắt đầu chớm nở ở đây không? Đó chính là khoảnh khắc đầu tiên, linh hồn thanh khiết của Trương Ba nếm mùi cay đắng, nhận ra một sự thật còn rùng rợn và tàn khốc hơn cả cái chết dưới âm ty. Rằng ông không hề mượn một thân xác như mượn một cái áo vô tri. Cái thân xác này là thịt, là máu. Nó mang trong mình những bản năng hoang dã, những thói quen thú tính và những cơn thèm khát xác thịt điên cuồng của một kẻ suốt ngày đắm chìm trong cảnh đâm chém đẫm máu 10 mấy năm dòng. Và bấy giờ, cái phần con gớm ghiếc ấy, nó chẳng thèm hỏi han, chẳng thèm xin phép, cứ từng bước, ngấm ngầm len lỏi ăn mòn và đầu độc cái linh hồn thanh tao của ông mỗi ngày một hung hãn hơn. Đêm hôm đó, sau khi phiên xử bế tắc phải tạm hoãn, Trương Ba vắt vẻo ngồi một mình bên hiên nhà gã đồ tể. Trăng mờ ảo,
Đôi tay thô ráp của ông lẩy bẩy cầm bình rượu đế, tu ở ngực. Xưa nay Trương Ba vốn dĩ là người thanh bần, chỉ thích nhấp ngụm trà xanh. Ông nào có biết mùi vị rượu chè là gì. Thế nhưng cái cổ họng khô khốc kia cứ réo rắt đòi rượu. Cái thèm khát đê hèn ấy bốc lên hừng hực, cào xé ruột gan. Đó không phải là cơn thèm của ông, mà là cơn đói khát bỉ ổi của cái đống thịt mỡ mà ông đang chui rúc vào. Đặt chén rượu xuống, ông cúi gằm mặt, nhìn chừng chừng vào đôi bàn tay nhuốm máu chai sần. Một luồng ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Ông tự hỏi chính mình trong hoảng loạn, cứ đà giặt dẹo thế này thì bao lâu nữa? Cái linh hồn Trương Ba này sẽ bị con lợn hàng thịt nuốt chửng hoàn toàn. Bao lâu nữa, ông sẽ quên luôn sự tồn tại thanh khiết của chính mình. Đêm khuya thanh vắng, không một ai dám đến gần bờ hiên lạnh lẽo ấy. Xung quanh chỉ có tiếng ánh ương uôm kêu thảm thiết, hòa quyện với tiếng thở dài não nuột, rách nát của một sinh linh đang hoang mang tột độ về danh tính của chính mình. Bình minh ló dạng, dân làng lại kéo ra chật kín sân đình xem xử án tiếp. Và rồi, ngay giữa lúc tiếng cãi vã của hai bà vợ đang réo rắt đến đỉnh điểm, thì bùm một cái. Một luồng hào quang trắng toát, chói lòa bất thần giáng xuống giữa sân gạch, khiến hàng trăm con người há hốc mồm, quỳ rạp cả xuống đất. Tiên cờ Đế Thích uy nghi xuất hiện. Vẫn bộ áo lụa trắng, vẫn phong thái phi phàm lướt đi trên mặt gió. Vị tiên chắp tay, khẽ cúi đầu tạ lỗi trước đám bá quan hương lý. Đứng trước bàn dân thiên hạ, ông nghẹn ngào thuật lại toàn bộ sự thật động trời. Nào là chuyện đám nam Tào bắt đầu nhậu bét nhè gạch nhầm sổ đỏ tử thần. Nào là chuyện ông vì quá xót xa người bạn tri kỷ mà bất chấp luật trời, lén lút dồn hồn Trương Ba nhét vào cái xác hàng thịt mới chết, hòng giữ lại mạng sống cho bạn mình. Nghe xong lời thú tội của thần tiên, cả sân đình đông nghẹt người mà tĩnh lặng như một bãi tha ma. Quan lý trưởng cùng đám hương lý run lẩy bẩy, dập đầu lia lịa cầu xin tiên ông xá tội. Còn hai bên gia đình thì đứng chết chân. Họ vừa thở phào nhẹ nhõm vì rốt cuộc khúc mắc ngang trái cũng được sáng tỏ, nhưng lại ngay lập tức rơi vào sự bế tắc tận cùng. Cái cảnh ngang trái này thì đến thần tiên cũng phải vò đầu bứt tóc, huống hồ gì người phàm. Một hồn ma, hai thể xác, hai gia đình, ai cũng ôm nỗi đau đứt ruột, ai cũng có cái lý chính đáng của mình. Biết phải phân xử sao cho thấu tình đạt lý đây. Vị tiên Đế Thích quay mặt sang nhìn Trương Ba, đôi mắt ánh lên một nỗi ân hận và chờ đợi xót xa. Lão Trương, ta có đủ phép thuật để ép ngươi tiếp tục sống trong thân xác này. Ngươi sẽ đàng hoàng về làng bên đoàn tụ với vợ con. Còn gia đình anh hàng thịt thì đành phải chấp nhận nỗi đau góa bủa, mất chồng mất cha lần nữa. Hoặc là... Đế Thích bỗng nghẹn lời, ngập ngừng không nỡ nói tiếp. Hoặc là tôi phải lột bỏ cái thân xác dơ bẩn này trả lại cho người ta, và tôi vĩnh viễn tan biến vào cát bụi, đúng không? Trương Ba chủ động điền nốt vào cái vế còn dang dở của vị tiên. Lần này, dù âm thanh thoát ra vẫn ồ mồm thô lỗ, nhưng từng tiếng lại rành rọt chậm rãi và kiên định như đinh đóng cột. Cả sân đình lại một lần nữa nín thở, im phăng phắc. Nếu bạn là Trương Ba, bị dồn vào đường cùng với hai sự lựa chọn tàn khốc ấy, một bên là tham sống sợ chết, bám víu lấy hơi thở để được ở bên vợ con, nhưng lại phải chịu đựng sự hành xác đớn hèn, mỗi ngày một tha hóa, xa lạ và gớm ghiếc hơn. Một bên là thanh thản buông tay, chấp nhận tan biến vào cõi hư vô mãi mãi, nhưng bảo vệ được cái sự trong sạch, trọn vẹn của linh hồn đến giây phút cuối cùng. Thì hỡi ôi, bạn sẽ chọn con đường nào? Đôi mắt Trương Ba đau đáu nhìn về phía bà vợ già và bầy con đang run rẩy bên kia sân đình. Nước mắt của người đàn bà cả đời tảo tần đã chảy thành hai hàng dòng dã trên đôi gò má sạm đen. Rồi ông khẽ xoay người, nhìn sang góa phụ của anh hàng thịt. Người đàn bà tội nghiệp ấy, đôi mắt cũng đỏ sòng sọc, đôi bàn tay tuyệt vọng ôm dịt lấy đứa con thơ dại. Cuối cùng, ông cúi gập người, nhìn chằm chằm vào đôi bàn tay to tướng, nhấp nháp mồ hôi đang run lên bần bật của chính mình. Đôi tay ấy, vốn dĩ đâu có phải của ông,
Và đáng sợ thay, mỗi ngày trôi qua, cái phần thú tính trong nó lại trỗi dậy mạnh mẽ hơn, lấn át và chà đạp lên cái nhân phẩm mà ông đã gìn giữ cả một đời. Ta xin bái tạ Đế Thích vì đã thương xót mà cho ta mượn thêm vài ngày dương thọ. Chương 3 dõng dạc cất lời, bờ môi run lên nhưng ánh mắt thì toát ra một sự kiên định tột độ, không một tia hối hận. Nhưng ta thà chết đi để được là chính mình một cách trọn vẹn dù chỉ trong chốc lát, còn hơn là sống lay lắt thêm hàng trăm năm để rồi tha hóa thành một con ác thú xa lạ. Tiên ông hãy ra tay đi. Xin hãy lột cái linh hồn tôi ra, trả cái xác này về cho vợ con anh hàng thịt, để anh ấy được an nghỉ mồ yên mà đẹp. Và cũng để tôi được chết như một chương 3 thanh sạch, trọn vẹn, đến hơi thở cuối cùng. Vừa dứt lời, bà chương 3 đã khuỵu gối, gào khóc thảm thiết, lao đến ôm chầm lấy cái thân xác đồ tể của chồng để vĩnh biệt lần cuối. Đám con cái cũng ùa vào khóc lóc thảm thương, ôm chặt lấy người cha khốn khổ. Nỗi đau giằng xé tột cùng khi họ mới vừa tìm lại được bóng dáng người cha từ cõi chết chưa đầy mấy hôm, thì nay lại phải tận mắt chứng kiến ông ra đi mãi mãi. Vị tiên cờ Đế Thích chứng kiến cảnh tượng sinh ly tử biệt ấy, không kìm được mà khẽ thở dài xót xa. Ông từ từ chắp hai tay lại, lầm nhầm niệm một câu thần chú. Tức thì một quầng sáng trắng dịu êm từ trên trời tỏa xuống, âu yếm bao bọc lấy thân xác của anh hàng thịt. Bên trong cái lớp vỏ bọc ấy, chương 3 nhắm nghiền mắt lại. Ông cảm nhận rõ mồn một từng sợi tơ linh hồn của mình đang từ từ tuột ra, bóc tách khỏi cái đống thịt mỡ hôi hám kia. Một cảm giác nhẹ bẫng, thanh tao, sảng khoái tột độ ngập tràn tâm trí ông. Giống hệt như cảm giác vứt bỏ được một chiếc áo giáp sắt gỉ sét, ngột ngạt và gớm ghiếc đã hành hạ ông suốt bao nhiêu ngày qua. Ngay trước khi quầng hào quang khép lại vĩnh viễn, ông vẫn cố gắng ngoái đầu, hướng đôi mắt trong vắt về phía người vợ hiền và bầy con thơ dại lần cuối. Đôi môi ông khẽ mấp máy một nụ cười rạng rỡ, một lời từ biệt không bao giờ phát ra thành tiếng. Và rồi, ịch một tiếng, cái thân xác đồ tể mềm nhũn ra, từ từ nhắm nghiền hai mắt lại, gục xuống nền gạch đỏ. Anh ta đã chết, thực sự chết và trở lại trạng thái bất động, lạnh lẽo y hệt như cái đêm trúng gió độc năm xưa. Gia đình anh gào khóc, xúm lại khiêng cái xác về, chuẩn bị tẩm liệm, an táng cho anh theo đúng nghĩa cử của đạo làm người. Còn linh hồn của chương 3, ông đã giã từ cõi trần ai này lần thứ hai. Nhưng kỳ lạ thay, cái chết lần này lại khoan khoái, nhẹ nhõm và thanh thản hơn muôn vàn lần so với cái chết oan uổng lần đầu. Suốt bao thế hệ về sau, dân làng ven sông vẫn thường quây quần bên ấm chè xanh, kể lại cho con cháu nghe về giai thoại oai hùng ấy. Ngay tại đúng cái gốc đa cổ thụ đầu làng, nơi mà ngày xưa từng có một ông lão nông dân hiền lành, nhân hậu, đêm đêm ngồi vuốt râu đánh cờ dưới bóng trăng rằm. Thậm chí có cụ già thề sống thề chết rằng, thỉnh thoảng vào những đêm trăng thanh gió mát, lúc đi qua gốc đa, người ta vẫn nghe văng vẳng tiếng quân cờ bằng ngỗ gõ lách cách, giòn tan trong gió. Cứ như thể linh hồn của chương 3 và tiên ông Đế Thích vẫn đang say sưa nối lại cái ván cờ thần thánh dở dang năm nọ. Chỉ có điều, ván cờ ấy được đánh ở một cõi giới khác, một cõi thiên thai, nơi mà ông lão đánh cờ cuối cùng cũng được sống trọn vẹn là chính mình. Vĩnh viễn không bao giờ phải chịu nhục nhã chui giúp, mượn thân mượn xác của bất kỳ kẻ nào nữa. Câu chuyện dân gian hồn chương 3 gia hàng thịt, dẫu trải qua hàng trăm năm thăng trầm, đến tận ngày hôm nay vẫn dội vào lòng chúng ta những gợn sóng suy ngẫm mãnh liệt. Hấp dẫn không phải bởi những tình tiết thần tiên ma quái hay phép thuật cải tử hoàn sinh, mà nó ám ảnh người đời bởi chính cái giây phút bi tráng tuyệt đẹp ở giữa sân đình. Cái khoảnh khắc một con người đứng giữa ngã ba đường sinh tử, bị dồn ép đến chân tường, nhưng đã ngẩng cao đầu, đạp lên nghịch cảnh để chọn cách chết đi, nhằm bảo vệ cái sự là chính mình. Còn chúng ta thì sao? Bạn hãy thử ngẫm lại mà xem. Đã có bao nhiêu người trong chúng ta đang sống vật vờ qua ngày, mắc kẹt trong một cuộc đời vốn dĩ không phải là của mình.
một công việc nhạt nhẽo cắn răng chịu đựng chỉ vì đồng lương. Một vai trò giả tạo gồng mình lên để làm hài lòng người khác. Một cái mặt nạ hoàn hảo trên mạng xã hội che đậy tâm hồn nát vụn bên trong. Chúng ta sống giả tạo, đánh mất chính mình, đôi khi chỉ vì sợ hãi, sợ phải buông bỏ, sợ thất bại, sợ đánh mất những thứ vật chất phù phiếm mà mình đang nắm giữ trong tay. Video ngày hôm nay xin được khép lại bằng một câu hỏi cay đắng nhưng thức tỉnh dành riêng cho bạn. Nếu cuộc đời bắt bạn phải chọn lựa giữa việc sống lay lắt thọ cả trăm tuổi nhưng phải ép mình trong một lớp vỏ bọc giả tạo, xa lạ, ngột ngạt, và việc chỉ được sống một cuộc đời vô cùng ngắn ngủi nhưng mỗi giây mỗi phút trôi qua bạn đều được rực rỡ, được đàng hoàng sống, đúng là chính con người thật của mình. Nếu là bạn sẽ dũng cảm chọn con đường nào? Hãy để lại bình luận, chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phía dưới nhé. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình ra thêm nhiều video ý nghĩa hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.